Quay một clip 10 phút cũng không đơn giản đâu, phải start và thử lại nhiều lần ấy. Đây là lần quay thứ 7, thứ 8 gì đấy rồi. Tiếp tục nội dung bài nhé. Hôm nay chúng ta sẽ xử lý cái enemy chỗ này, lâu lắm rồi chưa bật nó lên. Cũng đầu tiên reset hai cái này về không, thì thằng refab á, thì nó có hình ảnh cho nên là không để không được, cũng không để ở phía trên được, phải để ở dưới khoảng 20. Đấy, rồi về tốc độ thì thằng player nó đang nhanh hơn enemy rất là nhiều, cho nên ta phải chỉnh lại. Và cách chỉnh lại là chúng ta cho public cái này ra. Đấy, chỉnh nó bằng 2 đi, hoặc là bằng 3 đi. Rồi thì player này các bạn thấy là đây code cũ từ xưa nhé, nó không có tự động kết nối, nên chúng ta phải viết code tự động kết nối cho nó. This player bằng player instance transform. Có thể các bạn sẽ thắc mắc là tại sao mình lại giữ cái biến này mà không đem cái này bỏ xuống đây luôn, kiểu như thế này thì cũng được nhé các bạn. Nếu các bạn nếu các bạn cảm thấy kiểm soát được code tốt thì các bạn cứ làm, không sao cả. Tuy nhiên bản thân mình thì có một quy tắc là mình không bao giờ sửa những cái code nào mà đã chạy ổn rồi, trừ khi mình muốn thay đổi gameplay, hoặc là trừ khi nó có vấn đề thì mình thay đổi. Còn nó đã chạy ổn rồi, cứ kệ nó, chỉ thêm code thôi để hỗ trợ những code hiện tại thôi. Thì chúng ta đã có tự động kết nối, cho nên là cho dù các bạn reset ở đây làm cho none như này thì cũng không sao, vẫn chạy được. Chúng ta đã có auto run thì nó sẽ chạy, và chúng ta sẽ thử xem nhé. Xe enemy sẽ spam ra đây, mình thấy có vài enemy rồi, thì sẽ có một bug xảy ra như sau, là nếu như hai enemy mà cùng chạm vào nhau ấy thì nó sẽ lỗi, là bởi vì cái dam sender của enemy ấy nó sẽ chạm nhau và nó sẽ thực hiện cái lệnh chỗ này, nó get command receiver. Nhưng mà do cái enemy refab ấy nó không có dam receiver nên nó bị null, là phải if là dam receiver bằng null, tức là đối tượng va chạm không có dam receiver thì chúng ta return không làm gì cả. Bởi vì để thực hiện một va chạm thì chúng ta buộc phải có cả hai đối tượng receiver và sender, không thì chúng ta không làm gì cả để giải quyết cái bug. Và đây mình muốn cho các bạn thấy một vấn đề là tuy Unity có hỗ trợ các bạn sửa code trong lúc các bạn chạy, nhưng mà mình khuyên các bạn không nên làm như thế. Làm như thế nó rất là dễ bug, như các bạn thấy đây, nó cũng giải quyết được vấn đề gì. Trước khi các bạn sửa code, các bạn nên tắt game đi và các bạn chạy lại thì là cách ổn. Mình không hiểu tại sao Unity cho phép làm như vậy để dẫn tới dừng lỗi. Đây nha, và nếu các bạn dừng xe lại á, thì hai xe này có thể chạm vào nhau rồi và không xảy ra lỗi. Chứ nó dở một cái ấy, là hai xe xếp chồng lên nhau, chúng ta không phải đen vô nhé, không xếp chồng lên nhau nhé. Thì vấn đề là vấn đề liên quan tới gameplay, thì các bạn phải lôi cái bạn designer ra, các bạn hỏi gì đấy, và các bạn đừng trách designer rằng là bạn ấy không nhìn thấy trước mọi thứ để dẫn đến tình huống như thế này, thì cái chuyện bình thường. Thậm chí chúng ta là coder, chúng ta cũng không nhìn thấy hết mọi thứ mà. Thậm chí là những người bây giờ lương họ chục triệu nữa thì họ cũng không nhìn thấy mọi thứ, họ sẽ vẫn mắc sai lầm, và họ sẽ vẫn thiếu sót ở đấy. Cứ đem vấn đề ra thảo luận. Thì cái vấn đề cần thảo luận ở đây ấy là bạn ấy, nói chung là đội chúng ta muốn lần gameplay sẽ như thế nào, nhiều xe hay là một xe enemy. Các bạn phải lựa chọn. Ở trong tình huống của chúng ta ở đây, mình sẽ lựa chọn là một xe. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà các bạn có nhiều xe, các bạn phải viết code để xử lý cho những cái xe nó tránh nhau, không chạm nhau. Bởi vì chúng ta không thể nào để hai cái xe xếp chồng nhau thế này được, rất là phiền và rất là khó xử lý, và nhìn cũng rất là ngớ ngẩn. Cho nên mình sẽ quyết định rằng gameplay chỉ có một xe enemy, và khi nào xe enemy đấy bị chết, bị nổ hoặc bị gì đấy biến mất rồi thì mới spam ra enemy thứ hai. Thì chúng ta làm việc đấy như thế nào? Một đống đây nhé, các bạn xử lý cái này, mình xử lý sau. Thì chúng ta xử lý như thế nào? Thật ra chúng ta đã có đoạn code đấy rồi. Trong cái lần mà chúng ta spam ra bom ấy, đấy, bom layer chúng ta có lại thuật rồi, chúng ta chỉ cần copy giải thuật ấy thôi. Đấy, chúng ta sẽ giới hạn không phải thằng này nhá, enemy spawner. Đây, chúng ta sẽ giới hạn lại. Đầu tiên chúng ta cần một danh sách để quản lý số lượng enemy. Thì ở đây mình sẽ nói là enemy, đặt đúng tên nhé, và xem nào, enemy, và mình cần thêm một cái biến nữa, mình public luôn nhé. Thôi thiệt thôi, không còn public đâu, là integer max enemy bằng 1 nhé, 1 enemy. Rồi
mình biết đâu tương lai thay đổi từ 2 thì mình vào đây mình sửa là xong nhá, nhưng mà hiện tại bây giờ chỉ là 1 thôi. Rồi chúng ta sẽ xem xài như thế nào. Đây, mỗi lần mà spam xong thì add nó vào là ok. Đây, spam xong add enemy vào trong này thì chỗ này sẽ là enemy là xong. Xem nào, bạn code chặn ở đây. Đấy, nếu như mà cái enemy count này nó lớn hơn cái this mark enemy thì return không spam nữa. Còn gì nữa không nhỉ? Kiểm tra cái này đây, kiểm tra cái này để đảm bảo là cái thằng nào chết rồi thì remove ra khỏi danh sách để mà chừa chỗ cái thằng mới xuất hiện. Enemy do chúng ta đã có giải thuật này từ trước nên cái việc triển khai cũng khá là đơn giản, và cái cách triển khai để chỉ spam một enemy ra có rất nhiều cách nhé, và chúng ta chọn cách này vì chúng ta đã từng làm nó từ trước rồi nên là cách này nó sẽ dễ hơn. Rồi chúng ta sẽ chọn ở đây, chỗ này mình nghĩ là mình để fix update cũng được nhưng mà thôi kệ nó không sao. Rồi bây giờ chúng ta chạy xem là ra đúng một enemy chưa nhé. Phải có lỗi quên một vấn đề, chưa có khởi tạo. Đây chỗ này this enemy bằng new list game object, xong. Đó là chúng ta từng gặp một lần. Đấy, chạy xem nào. Bây giờ và chúng ta có một enemy đang đuổi theo rất là sát phía sau. Đấy, đuổi sát phía sau. Cái hướng này chúng ta sẽ xử lý sau nhé, xử lý trong clip sau. Thì cơ bản nội dung hôm nay như thế, chúng ta chốt được một gameplay rằng là chỉ có một chiếc xe đối phương dí theo thôi. Đấy, và sau này nhé, sau này khi mà chúng ta code về sau có dự án mà nếu cảm thấy cần thêm xe chúng ta sẽ code và chúng ta sẽ xử lý AI sau, nhưng tạm thời chúng ta chỉ chốt là một chiếc xe thôi. Thì như vậy thì làm sao để chiếc xe này tấn công được cái player? Chúng ta có thể xử lý bằng cách là gắn súng cho nó, có thể là 1-2 clip tới chúng ta sẽ tìm súng và gắn cho nó và nó bắn vào đây và player sẽ bỏ bom, hoặc thậm chí mình có thể là gắn súng lên xe của player và bắn trả lại, không vấn đề gì. Chúng ta sẽ suy nghĩ và sẽ làm clip đấy. Mình nghĩ bài hôm nay chỉ như thế thôi. Tuy nhiên trước khi kết thúc mình muốn xử lý một cái, đó là các bạn thấy cái xe nằm ở trung tâm thì khoảng trống phía trên này nó hơi phí, thì chúng ta có thể xử lý bằng cách là di chuyển cái camera. Đây mình xem nào. Đấy, di chuyển cái camera lên một chút sẽ tiết kiệm. Thì ở đây các bạn để trong real time các bạn chỉnh cũng được, còn chỉnh cho nó bằng -3 ấy là ổn. Thì các bạn có thể tắt cái này đi và các bạn chỉnh xuống cái này là -3. Đấy, vậy có nghĩa là chúng ta sẽ có nhiều không gian hơn cho enemy hoạt động. Đấy, vẫn ổn đây. Đấy, xe vẫn dí theo. Đấy, nhưng có nghĩa là khoảng cách không có nhất thiết phải là 3 mà khoảng cách giữa player với chúng ta có thể là 4. Tăng lên 4 cũng được. Đấy, chúng ta thử nhé. Any player chúng ta tăng lên 4. Xem nào. Đấy, 4 vẫn ổn. Đây enemy refab đây, chúng ta tăng lên 5 xem. 5 vẫn ổn. 6 vẫn chơi được. Ok, chốt là 6 nhé. 7 xem nào. 7 thì mất cái đuôi xe. Ok, 6. Thì chúng ta sẽ tạm chốt được đây là 6, và các bạn lưu ý là khi các bạn thử, bạn chốt rồi thì bạn phải vào code bạn sửa ngay nhé. Đấy, có sửa ngay để làm chi, để sau này mà có reset ấy, nó cũng sẽ vẫn là số đúng, mà các bạn quên vào code chỉnh thì nó sẽ vẫn là số 4 thôi. Ok, mình nghĩ nội dung hôm nay chỉ như thế thôi. Chúng ta sẽ tiếp vào buổi sau nhé. Chào các bạn.